Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi thi triển lôi độn thuật chạy một mạch hơn trăm dặm, Hàn Lập mới dừng lại quan sát phương hướng, rồi khoác lên mình chiếc áo choàng huyết sắc, hóa thành một luồng huyết quang xé gió bay đi. Bay được hơn ngàn dặm thì Hàn Lập tia thấy bên dưới có một đoàn phượt thủ, người Mộ Lan vài vạn người, xe cộ lình kỉnh đang tiến về Thiên Nam. Nhớ lại lời kể của lão giả Lạc Vân Tông về chiến thuật của người Mộ Lan, đó là hay dùng phàm nhân khai thác tài nguyên và làm bia đỡ đạn. Hàn Lập quét thần thức qua thì thấy đúng là kèo thơm, chỉ có một tên trúc cơ và 3 tên luyện khí gà mờ bảo vệ. Lập tức, nam chính của chúng ta quyết định chơi bài đi nhờ xe, một là để tránh mấy tay to mặt lớn bay trên trời, hai là để trốn đám người Vương Thiên Cổ đang lăm le diệt khẩu. Nghĩ là làm, Hàn Lập dùng phép dịch chuyển tức thời, trôi tọt vào một chiếc xe ngựa chở toàn gia châu với nông cụ cũ nát. Ngồi trong xe, nghe đám người bên ngoài nổ với các pháp sĩ Mộ Lan mà ngứa cả tai, hắn phất tay tạo cái lồng cách âm màu xanh cho đỡ ồn ào. Yên tĩnh rồi thì làm gì? Tất nhiên là tiết mục xé túi mù được mong chờ nhất hôm nay. Hàn Lập gọi Ngân Nguyệt ra. Ngay lập tức, Ngân Nguyệt lấy ra 3 chiếc hộp ngọc mà nàng đã nhanh tay lấy được trong lúc hỗn loạn. Tổng có 6 cái mà nàng lấy 3 là cũng tham vừa đủ rồi phải không các đạo hữu? Hàn Lập cũng lấy ra một hộp hắn giữ, vậy là Hàn lão ma của chúng ta đã thu hoạch được 4 hộp của Thương Khôn thượng nhân, không úp mở thêm nữa. Hàn Lập lần lượt mở từng hộp. Hộp thứ nhất chứa ngọc giản màu lam, Hàn Lập xem xong, sắc mặt không đổi, trầm ngâm cất đi, đây là công pháp và bí thuật của Thương Khôn thượng nhân. Hộp 2 chứa một chiếc nhẫn đen thui, không có linh khí, Hàn Lập đoán đây là vật liệu lạ hoặc pháp khí bình thường, nhìn như đồ hàng mã nhưng với tính cách nhặt ve chai của anh Lập nhà ta thì cứ cất đi, biết đâu đó là dụng ý của Thương Khôn thượng nhân. Hộp 3 chứa bình sứ nhỏ màu xanh biếc, vừa mở nắp, một luồng hơi cay độc sộc lên, Hàn Lập biến sắc mặt như gặp phải bọ cạp, vội vàng đậy nắp và cất kỹ vào túi trữ vật. Hộp 4 chứa một vật tỏa ánh hào quang tím, mềm mại như tơ. Ngân Nguyệt nhận ra đó là Tử Vân Đấu, một cổ bảo phòng ngự đỉnh cấp, có thể che chở phạm vi trăm dặm và tự phóng ra Ngọc Dương chân hỏa. Nghe đồn, món cổ bảo này xuất xứ từ trụy ma cốc chứ không phải là dạng vừa. Kiểm kê xong xuôi, Hàn Lập sau đó thu dọn đồ đạc và tiến vào nhập định. 2 ngày sau, đoàn xe ra khỏi thảo nguyên Mộ Lan, Hàn Lập và Ngân Nguyệt bí mật rời đi, tiến thẳng vào Phong Nguyên Cốc. Suốt mấy ngày đường, họ thấy nhiều pháp sĩ tuần tra nhưng không thấy tu sĩ Cửu Quốc Minh, chứng tỏ phe Thiên Nam đã tạm rút lui. Đang bay qua một ngọn núi vô danh, Hàn Lập bỗng cảm nhận được linh khí dao động kịch liệt. Hắn tò mò lại gần và chứng kiến cảnh một pháp sĩ Mộ Lan mặc hoàng bào, đầu chọc lóc, tu vi Nguyên Anh sơ kỳ đang hành sấp mặt 5 tu sĩ kết đan kỳ phe Thiên Nam. Nhìn kỹ thì ối rồi ôi, toàn người quen, một là đại mỹ nữ Nhiếp Doanh, hai là ông chủ béo ú Lô Vạn Hạc của Hoàng Phong Cốc năm xưa. Tên đầu chọc thấy gái xinh thì mắt sáng lên, định bắt Nhiếp Doanh về làm lô đỉnh nên chưa hạ sát thủ. Hắn quát lớn, rượu mới không uống lại thích uống rượu phạt. Dứt lời, gã tung ra một chiếc vũ phiến màu vàng. Ngay khi tên gia hỏa này phun tinh khí vào quạt và phẩy một cái, liền lập tức tạo ra một cơn lốc màu vàng đậm cao hơn 10 trượng, quấn phăng pháp bảo và giam cầm cả 5 tu sĩ. Sau đó, gã tung nắm đấm lên không, ngưng tụ một bàn tay vàng khổng lồ chụp xuống, định bắt Nhiếp Doanh. Thấy vậy, lão giả to béo vội phóng điện hồ ngăn cản nhưng vô hiệu. Ngay khoảnh khắc bàn tay khổng lồ sắp chạm vào Nhiếp Doanh, nó đột ngột dừng lại rồi tan biến, cơn lốc vây khốn cũng biến mất. Tên pháp sĩ hoàng bào giật mình, quay sang quát hỏi kẻ nào lén lút phá đám. Lúc này, Hàn Lập hiện thân từ hư không, hắn lạnh lùng đáp, không phải ta lén lút mà là tu vi các hạ không đủ nên không nhìn ra ta thôi. Hắn chê bai tu vi của đối phương, đồng thời xác nhận vừa rồi chính hắn đã bắn ra một đạo thanh nguyên kiếm khí đánh bay chiếc quạt vàng. Nhóm tu sĩ Thiên Nam thoát khốn trong gang tấc, Nhiếp Doanh vội vàng bái tạ ân nhân nhưng vẫn chưa ai nhận ra thân phận thực sự của Hàn Lập. Ở phía đối diện, bị chê gà, tên đầu chọc cay cú kia bắt đầu quay ra khiêu khích Hàn Lập. Hắn bắn 2 viên đạn hoàn màu vàng xuống đất, mặt đất rung chuyển dữ dội. Chỉ trong nháy mắt, 2 con thổ long khổng lồ trồi lên lao thẳng vào Hàn Lập. Trước một kích này, Hàn Lập không chút nao núng, hắn phun ra kiểm lam băng diễm, ngọn lửa xanh biếc chia làm 2 luồng, đánh trúng đầu 2 con thổ long. Chỉ nghe một tiếng rắc, 2 con quái vật khổng lồ lập tức bị đóng băng thành tượng. Chưa dừng lại ở đó, Hàn Lập còn tiện tay bồi thêm 2 đạo kiếm khí, đánh nắp bấy chúng rồi thong dong thu lấy 2 viên đạn hoàn vào túi. Chứng kiến cảnh này, tên pháp sĩ kinh hãi hỏi danh tính Hàn Lập nhưng chỉ nhận được câu trả lời lạnh lùng. Tại hạ chỉ là vô danh tiểu tốt, không muốn dây dưa. Hàn Lập vỗ vào túi linh thú, thả ra một phệ kim trùng lấp lánh. Vừa nhìn thấy đàn trùng, tên gia hỏa này thất thanh hét lên, phệ kim trùng, người lại có phệ kim trùng. Hắn sợ hãi tột độ, không nói thêm lời nào, lập tức hóa thành huyết quang bỏ chạy thục mạng. Hàn Lập có chút nghi ngờ, không hiểu sao đối phương lại nhận ra phệ kim trùng. Dù vậy, hắn quyết định không đuổi theo. Ngay khi đám linh trùng được thu hồi, lão giả to béo vội vàng vây đến thi lễ với hắn và tự giới thiệu. Vạn bối Hoàng Phong Cốc Lôi Vạn Hạc cảm kích vô cùng. 3 người còn lại cũng đồng thanh bái tạ và xưng danh: Thạch Tề Vân, Cự Kiếm Môn, Đường Minh Hoa, Yểm Nguyệt Tông, Tiễn Hoàn, Thiên Khuyết Bảo. Đến đây thì cũng hết tập 177 phàm nhân tu tiên. Liệu rằng Hàn Lập có nhận lại người quen hay giả ngơ đi luôn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.